Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Trong các tập tiếp theo của đấu phá thương khung, sau khi vào trong đan giới, Tiêu Viêm đã gặp phải khá nhiều rắc rối. Tuy nhiên, anh ấy cũng nhanh chóng giải quyết từng tên một. Đầu tiên là cái tên Thần Nhàn, hắn đã bị Tiêu Viêm trấn nát kinh mạch dẫn đến tàn phế. Thế nhưng, hành trình tiếp theo của Tiêu Viêm lại không mấy dễ dàng. Sau khi dụ một con ma thú đi và lấy được đan linh tương, Tiêu Viêm tới Vạn Dược Sơn Mạch thì phát hiện đám người Tào Dĩnh đã bị người của hồn điện bao vây. Chỉ đứng bên ngoài quan sát, tuy vậy Tiêu Viêm đã bị phát hiện và hút vào bên trong kết kính. Bởi thế, cái tên hắc nhân thần bí liền ra tay với Tiêu Viêm. Gặp phải nguy hiểm, Tiêu Viêm đã mạnh mẽ đối chiến cùng hắc bào kia và câu giờ để Tào Dĩnh có thời gian phá giải kết kính. Có thể nói, trận chiến lúc đó là vô cùng quyết liệt. Thật may, trong tình huống Tiêu Viêm gặp nguy hiểm thì kết kính cũng bị Tào Dĩnh phá vỡ. Thấy thế, Tiêu Viêm cũng ngay lập tức cùng đám người Tào Dĩnh bỏ chạy. Tuy nhiên, trong cả đoàn người, tên hắc bào kia lại nhắm tới Tào Dĩnh. Cũng bởi vậy, vì để cứu Tào Dĩnh, Tiêu Viêm đã quay lại dùng địa yêu khôi đỡ lấy một đòn chí mạng giúp Tào Dĩnh chạy thoát. Tuy nhiên cũng vì chuyện này, cái tên hắc bào kia đã đuổi theo Tiêu Viêm. Giao thủ một hồi, Tiêu Viêm mới nhận ra tên kia chính là Mộ Cốt Lão Nhân. Tới đây, trận chiến một sống một còn giữa Tiêu Viêm và Mộ Cốt Lão Nhân diễn ra. Có thể nói trong trận chiến đó, mỗi đòn tung ra, sát thương là vô cùng kinh người. Và rốt cuộc tới cuối cùng, Mộ Cốt Lão Nhân vẫn là chiếm thế thượng phong. Cuối cùng, một chảo đánh ra, hắn ta định kết liễu Tiêu Viêm. Thế nhưng, cũng đúng vào lúc đó từ phía xa, từ trong khe nứt hư không lại xuất hiện một thân ảnh nam tử vạm vỡ, lao tới đỡ lấy một đòn cho Tiêu Viêm. Sau đó, chỉ một cái nắm tay, công kích của Mộ Cốt Lão Nhân đã liền tan vỡ, đến khi mọi thứ trở lại bình thường, Tử Nghiên lại từ đâu xuất hiện. Thấy vậy, Tiêu Viêm kinh ngạc, hỏi ra mới biết Tử Nghiên đã trở về tộc của mình, đoán được Tiêu Viêm sẽ tới tham gia đan hội nên nàng đã lén trốn tới đây. Và tất nhiên, gã to con vừa đỡ cho Tiêu Viêm một đòn cũng là đệ của nàng, hắn là Hùng Chiến, đấu tôn chính hiệu. Tới đây, mối nguy hiểm của Tiêu Viêm mới tan biến. Ngay khi Hùng Chiến xuất hiện, hắn ta đã liền cùng Mộ Cốt Lão Nhân giao phong vô cùng ác liệt. Trận chiến giữa hai gã đấu tôn làm nơi đây như rung động, ma thú khắp nơi cũng phải sợ hãi mà lùi lại. Cứ thế, cuộc chiến diễn ra căng thẳng. Tới cuối cùng, vì để dựng sức cho cuộc chiến tại đan tháp sắp tới, Mộ Cốt Lão Nhân đành phải bỏ chạy. Cuộc chiến vì vậy cũng liền kết thúc. Tiếp theo, sau khi đám người hồn địa bỏ đi, Tiêu Viêm cũng liền cùng Hùng Chiến và Tử Nghiên trò chuyện một lát. Sau đó, Tiêu Viêm cứ như vậy thuận lợi được Tử Nghiên dẫn tới chỗ ở của Hùng Chiến, lấy đi một vài loại đan dược cần thiết cho khảo nghiệm. Tiếp theo, khi đã tìm được đan dược mình cần, Tiêu Viêm cũng mau chóng được Tử Nghiên dẫn tới một gian mật thất để luyện hóa địa tâm hồn tủy, loại dược liệu để giúp bản thân có thể tiến vào bát phẩm luyện dược sư, một bước cực kỳ quan trọng. Và rốt cuộc, sau một đoạn thời gian nỗ lực luyện hóa, Tiêu Viêm cuối cùng cũng thành công và tiến vào bát phẩm luyện dược sư. Thậm chí, khoảnh khắc khi Tiêu Viêm đột phá, hư ảnh chân thân khổng lồ cũng đã xuất hiện, uy áp khiến người ta không khỏi kinh hãi. Chẳng những vậy, khi đánh ra một chưởng hồn thủ ấn, ngay cả Hùng Chiến, một gã đấu tôn chính hiệu cũng không đỡ nổi. Đến đây, Tiêu Viêm vô cùng vui sướng. Tuy nhiên, vì thời gian ở trong đan giới cuối cùng cũng hết, thế nên Tiêu Viêm cũng phải rời khỏi nơi này. Thế nhưng trước khi đi, Tử Nghiên vẫn kịp vơ vét rồi đưa cho Tiêu Viêm một cái nạp giới chứa toàn bộ dược liệu quý hiếm trong kho của Hùng Chiến. Làm xong, trò chuyện một lát, cả ba cũng liền hướng về phía cửa ra của đan giới mà tới. Đến gần tới cửa ra, Tiêu Viêm mới gặp lại đám người Tào Dĩnh. Sau đó, khi một vị lão giả của đan tháp xuất hiện, mọi người liền nộp lại dược liệu rồi nhanh chóng đi ra bên ngoài. Còn Tử Nghiên và Hùng Chiến, dựa vào khả năng bẩm sinh với kết giới, Tử Nghiên cứ thế dẫn theo Hùng Chiến bằng cách khác rời khỏi nơi này. Không lâu sau, khi Tiêu Viêm từ đan giới trở ra, ba vị cự đầu của đan tháp rất nhanh đã nhận ra Tiêu Viêm lại có tiến bộ, không khỏi thầm khen một tiếng. Còn Tiêu Viêm, với anh ấy bây giờ mới chân chính là khoảnh khắc quan trọng nhất, đó chính là vượt qua hàng trăm thiên tài để đoạt lấy Tam Thiên Diễm Viêm Hỏa. Và rất nhanh, sau khi hiệu lệnh của Huyền Không Tử kết thúc, cuộc thi đấu cuối cùng để giành ngôi vị quán quân cũng bắt đầu. Chỉ trong nháy mắt, toàn bộ mọi người cũng mau chóng xuất ra lô đỉnh của mình. Sau đó, quá trình luyện chế đan dược cũng bắt đầu. Rất nhanh, xuất ra dược liệu cùng hỏa diễm, mỗi người đều cố gắng luyện chế ra cho mình một loại đan dược có phẩm chất cao nhất. Với Tiêu Viêm, anh ấy muốn luyện chế ra sinh cốt dung huyết đan. Tuy nhiên, lần này luyện đan với Tiêu Viêm lại chẳng hề dễ dàng chút nào, bởi vì đối thủ chân chính của anh ấy chính là Mộ Cốt Lão Nhân. Theo thời gian trôi qua, rốt cuộc cũng có một vài người thành công luyện ra đan dược thất phẩm khiến đan lôi xuất hiện. Càng đặc biệt hơn, trong một thoáng mơ hồ lại cùng lúc có 9 người thành công dẫn ra 9 đạo đan lôi cùng xuất hiện, khiến tất cả không khỏi kinh hãi. Cứ thế, lần lượt từng thiên tài thành công, cao nhất đã là bát phẩm đan dược. Cuối cùng, chỉ còn lại Tiêu Viêm cùng Mộ Cốt Lão Nhân. Và liệu rằng trận chiến này ai sẽ giành được chiến thắng? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!